Ok, hello cho tất cả các bạn nha. Hôm nay mình sẽ giới thiệu đầu tiên là một chiếc xe bán tải này. Phong cách cổ điển nha các bạn. Đây, wow. Nhìn rất là đẹp, nó rất là cổ đây, phong độ này. Ok. Ok. Ok, yeah. Rồi. Tiếp theo là một chiếc xe lú nha, đây. Rất là đẹp này các bạn, rất là đẹp nha. Đây mình tháo ra đây. Ok. There we go. Rồi, ok các bạn luôn nha. Ok.